Hello anh em, Massimochino đã trở lại với anh em đây. Hôm rồi mình ngồi nhìn lại các tựa game mà team đã làm thì thấy đa số toàn các anh vai u thịt bắp, tầm thời chém mướn bạo lực quá. Nên hôm nay chúng ta sẽ chuyển sang phong cách nhẹ nhàng và nhân văn một tí với cuộc phiêu lưu của các em thiếu niên nhi đồng trong tựa game A Plague Tale Innocent nhé. Bối cảnh của câu chuyện diễn ra vào thế kỷ 14 tại Pháp. Thời điểm diễn ra giai đoạn 1 của cuộc chiến trăm năm giữa Anh và Pháp. Một thời kỳ của chiến tranh, đói nghèo, chết chóc và dịch bệnh. Và bối cảnh cùng không khí u ám này cũng là tông nền xuyên suốt cả câu chuyện. Nhân vật chính của chúng ta là cô bé Amicia de Rune, cùng em trai là Hugo de Rune, con của một gia đình quý tộc sở hữu của một vùng đất gọi là quận de Rune. Câu chuyện bắt đầu vào tháng 11 năm 1348. Trong khi Amicia đang cùng cha mình là kỵ sĩ Robert de Rune đi săn trong rừng, thì chú chó Leon của cô đã phát hiện một con heo rừng. Sau khi chứng minh cho cha cô thấy tài điên xạ của mình, bằng cách ném cục đá vào đầu con heo khiến nó chảy máu và chạy đi, cô cùng Leon đuổi theo. Nhưng khi tới nơi, thì con heo chỉ còn cái xác một rửa. Còn Leon thì bị kéo xuống một cái hố bởi những cái bóng màu đen và ăn sống. It's the boar. But how? Leon couldn't have done that. Leon! Come here! Leon! My dog. Who did this? Cha cô lo sợ liền mang cô quay về và bảo cô đi tìm mẹ cô, Beatrice, một nhà giả kim thuật sư, và báo cho bà biết chuyện này. Ban đầu bà ta không muốn nói chuyện với Amicia vì đang bận nghiên cứu, nhưng khi nghe thấy tiếng vó ngựa, bà tỏ vẻ lo lắng và dặn dò Amicia phải ở bên em trai Hugo của mình và không được mở cửa dù bất cứ chuyện gì xảy ra. Hóa ra Beatrice đã tự giam mình vào việc nghiên cứu để tìm ra phương thuốc chữa bệnh cho đứa con trai Hugo bé bỏng. Hugo tội nghiệp đã mắc phải một căn bệnh nan y kỳ quái từ khi còn rất nhỏ, khiến bà ta tự nhốt mình cùng với đứa con trai suốt 5 năm qua để tập trung vào việc nghiên cứu. Đến nỗi Amicia hiếm khi được gặp cậu em của mình. Nhìn ra cửa sổ, Amicia thấy một gã đội mũ sắt che kính mặt, được gọi là Lord Nicholas, đang chào vấn cha cô về tung tích của Hugo. Và kinh hoàng khi thấy gã ta lạnh lùng cắt cổ ông khi ông không chịu nói ra. Where is he? I won't ask again. Where is your son? In good hands. Search the house. Sau khi giết cha cô, gã Nicholas này lệnh cho lính vào lục soát ngôi nhà. Hugo, come here. What's happening? Trong quá trình cùng Hugo lẫn trốn, cô nghe được rằng tổ chức đang săn lùng cậu bé có tên là Inquisition. Đây là hội chống dị giáo có thật trong lịch sử, trực thuộc giáo hội công giáo và tồn tại từ thế kỷ 12 tại Pháp. Leia, There you go. That'll teach you. no. I'm begging you. Hugo's not here. And you, stay. Come on. It is very clear. Tell me. Với sự nhanh nhẹn cùng khả năng ứng biến của mình, Amicia gần như đã thành công trong việc mang Hugo trốn ra ngoài. Nhưng một tên lính đã phát hiện ra cả hai. Tưởng chừng như sẽ bị bắt bởi tên lính, thì Beatrice xuất hiện đánh ngất hắn ta. My children. We will be all right, do you hear me? Come on. Bà dẫn hai đứa trẻ chạy khỏi khuôn viên, rồi dặn dò Amicia phải dắt Hugo đi tìm Laurentius, bác sĩ của Hugo. Ông ta sẽ chăm sóc cho cả hai rồi đóng cửa lại nhốt Amicia ở phía bên ngoài. Còn ba thì đối mặt với tên Nicholas máu lạnh. You have to come. Need me, Amicia. You are. I do need you. I need you. Hurry now. Follow the river. It will lead you to Laurentius. Mother, no!
Khi Amicia đang cố gọi mẹ mở cửa cho mình trong vô vọng, thì một lưỡi kiếm đầy máu đâm xuyên qua cánh cửa. Đau đớn, bàng hoàng vì chỉ trong một ngày mà cô mồ côi cả cha lẫn mẹ, Amicia vẫn kiên cường nhớ lại mẹ. Cô biết mình cần phải làm gì. Amicia bảo vệ Hugo vượt qua sự truy đuổi của quân lính và nhảy xuống sông để trốn thoát. No! We have to lose them! Oh no! They're everywhere! What do we do? Take a deep breath. Just... Sống sót một cách kỳ tích, hai đứa trẻ tìm đường vào làng để hỏi thăm tung tích của bác sĩ Laurentius. Nhưng khi vào làng, mọi người đều hoảng sợ, đóng chặt cửa và không ai chịu giúp đỡ hai đứa trẻ tội nghiệp đang vừa lạnh vừa đói. Someone there should be able to help us find Laurentius. Excuse me, please wait. Madam? What's the matter with them? They look scared. Excuse me, I'm the daughter of Lord Robert de Rune. We were attacked, we need help. Please, it's very cold. Oh, look. Vào sâu hơn, Something on the Amicia tìm ra những ngôi nhà bị đánh dấu chéo trước cửa, People in these houses. chứa những người bị cô lập vì nhiễm bệnh. Oh, Đó là lý do người dân không dám ra ngoài hay giúp đỡ bất cứ ai, vì họ sợ bị lây nhiễm. It's their illness, so stop running around. alright. Sorry. Và rồi cả hai gặp một đám đông đang thiêu sống những người nhiễm bệnh. Vì phát hiện, cả 7 người lớn không cần tìm hiểu gì, mà hùng hổ truy đuổi hai đứa trẻ và gọi chúng là quỷ dữ. In their beds. Rốt cuộc thì cái quái gì đang xảy ra ở thị trấn này vậy? Come on. Run, Hugo. What's happening, Amicia? Just run. But why are they angry? Are they going to burn us too? A dead end. We're finished. This way. Don't be afraid. Come. May mắn thay, hai chị em được một cụ già tên Clovy cho vào trốn trong nhà. Amicia hỏi bà chuyện gì đã xảy ra tại thị trấn. Bà chỉ nói rằng có một căn bệnh dịch được gọi là The Bile vừa xuất hiện không lâu và đã giết rất nhiều người. It's a lot better. Bà cố ngăn Amicia đi tìm vị bác sĩ nhưng vô ích, For everything. nên đành giúp cô nâng cấp vũ khí duy nhất của mình là sợi dây ném đá. Rồi nói rằng cô cần tìm các tu sĩ để hỏi tin tức của bác sĩ Laurentius. Sau khi nâng cấp xong sợi dây thì Hugo vì muốn đi tìm mẹ nên bắt đầu dãy nảy. Man it down. Are you stupid or what? I am not stupid. Don't shout. Children, that's enough I want to noise. see Mummy. Shut up. You're going to get us killed. Mummy will protect us. That's enough. Amicia bật tức, quát cô bé rằng She is dead. cả cha và mẹ đều đã chết. Never see her again. Cả hai chị em sẽ không bao giờ được gặp lại họ nữa. Yeah. Đối với một cậu bé chỉ mới 5 tuổi, nghe được điều này khiến cậu bé bị sốc và chạy ra khỏi nhà. Amicia lập tức đuổi theo. Lying. Lying. I hate you. Please stop. Hugo, no. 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 Và vì để bảo vệ Hugo khỏi lưỡi kiếm của một tên dân quân, Wait. Wait. Amicia đã lần đầu tiên giết người. I didn't want to. Amicia. Amicia. Hugo. Sau đó, Hugo bị gã cầm đầu dân nói loạn bắt. Lúc này gã ta đã mặc một bộ giáp sắt. Put me in the Just a child. I'm gonna start with you. Why'd you have No. to come here? Please. Why? Don't. Để cứu Hugo, Amicia sử dụng tài năng thiện xạ của mình bắn rơi từng phần của bộ giáp. I know what you're like. Fine. I can use that to my advantage. I'm not scared. I'm going to show you what they... Enough. Let's go. What's the matter? Scared of killing... Rồi ném đá vỡ sọ tên côn đồ. Bàng hoàng vì lần thứ hai giết người, Amicia như chết điếng tại chỗ, cho đến khi Hugo khiến cô bừng tỉnh và cả hai trốn vào trong nhà thờ. Amicia. You killed him. Come on.
Khám phá bên trong, hai chị em tìm được cha nhà thờ trong khuôn viên. Ông nói mình là cha Thomas, và để bảo vệ hai đứa trẻ trước sự điên loạn của dân làng, ông chấp nhận chỉ lối cho cả hai thoát khỏi nhà thờ đến chỗ Laurentius. Trên đường đi, ông giải thích thêm về cơn bệnh dịch tại làng. Nó thường diễn ra vào ban đêm với những vết cắn. Người bị bệnh bắt đầu với những cơn sốt ngày một cao và chết dần. Lối đi của họ dẫn đến nơi nguồn căn của dịch bệnh, và Amicia bàng hoàng khi nhận ra vì sao bệnh dịch này được gọi là The Bite. Tại sao lại bắt nguồn từ những vết cắn? Từ trong bóng tối, nguyên nhân của căn bệnh túa ra như ông vỡ tổ. Đó là một lũ chuột, hay đúng hơn là cả một quân đoàn chuột đen hồi khát máu. Lũ chuột lao vào ăn sống cha Thomas, trong khi Amicia cố bảo vệ mình và Hugo với ánh sáng leo lắc từ cây đuốc trên tay. Stay close to me. They ate him, Amicia. They ate him. Where did they come from? How can there be so many? Nhưng may mắn thay, lũ chuột này sợ ánh sáng, và nhờ đó cả hai đã có thể thoát ra ngoài. They're scared of the light. It's a nightmare. We have to get back outside, Amicia. I know. Keep moving. It's a monk. The other brother. Over there. Light. We're there. We're there, Hugo. Run, Hugo. Run. We did it. We did it. We did it. We... Men that attacked the house. Cuối cùng, cả hai đã tìm đến được trang trại của Laurentius, nhưng lũ lính của Inquisition đã nhanh chân hơn. Oh no. They blocked off the farm. Tell Lord Nicholas that the road is blocked. Any person or vehicle that wants to get through is to be stopped and searched. Vừa xoay sở lách được lũ lính thì bầy chuột lại xuất hiện. Hai chị em mệt mỏi trải qua bao khó khăn. Cuối cùng cả hai đã gặp được bác sĩ Laurentius. We did it. We made it. Nhưng số phận lại trêu ngươi hai đứa trẻ tội nghiệp. Vì lúc này Laurentius đã bị nhiễm bệnh. Magister Laurentius. Cố giữ mình tỉnh táo. Right there. Ông giải thích cho Amicia rằng dòng máu của ma quỷ đã tồn tại trong dòng tộc nhà Darun từ xa xưa, và nay nó đang chảy trong người Hugo. Vì vậy, hội Inquisition mới săn lùng cậu bé. Ông căn dặn Amicia phải bảo vệ em trai mình và Lucas. Học trò của ông sẽ đồng hành cùng hai người tìm đến lâu đài bí mật Chateau d'Ambray. You must protect him, Amicia. Continue your mother's work. Nhưng trước tiên, cả hai cần học được cách tạo đá lửa để có thể tự bảo vệ mình trước sự uy hiếp từ đàn chuột. This way. Và lúc này, kiệt quệ sau những mất mát người ta phải trải qua chỉ trong một ngày. Mối bất hòa giữa hai chị em ngày càng tăng, dù chỉ là những tranh cãi bồng bột của tuổi trẻ. Leave me alone. Hugo, listen. About earlier, I just wanted to tell you that I'm... No, Amicia! Lucas, come down. No, no! Lucas, wait! It's chilling down. Ngôi nhà của Laurentius bốc cháy, nên dù không muốn nhưng cả ba đành lòng phải bỏ mặc ông. Do something! We have to leave. Now! Faster! Hey! Stop! We need you! Time to go. Hugo! Lucas! Bộ ba chạy điên cuồng đến bờ sông, nơi họ tìm được một chiếc ghe, một nơi trú ẩn tạm thời khỏi lũ chuột khát máu. Lucas lái chiếc ghe nhỏ đi đến Chateau d'Ambray, trong khi hai chị em tranh thủ nghỉ ngơi. Đối với hai đứa trẻ, đây là điều rất cần thiết. Amicia hỏi Lucas nhiều hơn về lời nguyền của ma quỷ đang ở trong máu của Hugo. What does he have? Lucas giải thích rằng đó là Primer Macula,
cơn bệnh dịch đầu tiên từ xa xưa và vẫn còn di truyền trong máu của một số dòng tộc. Và dưới sức ép cũng như hậu quả từ cuộc chiến với nước Anh hiện tại khiến cho căn bệnh thức tỉnh nhanh hơn. Something happened. The Great Break. And the macula awoke. In Hugo's blood. Sau khi cập bờ, cả ba tiếp tục hành trình và Hugo tìm thấy một tấm khiên của quân Anh. Amicia tự hỏi sao lại có thứ như vậy ở đây. Where did you find that? Over there, lying on the ground. Oh my god. Và rồi cô đã có câu trả lời khi nhìn thấy một bãi tha ma đầy xác chết của binh lính gồm cả Pháp và Anh. Can't carry on. Amicia. Một cuộc chiến vừa xảy ra tại đây. Tìm cách vượt qua bãi chiến trường để đi tiếp. Bộ ba lại chạm trán quân đoàn chuột và lũ lính tuần tra. Độ khó của chuyến đi ngày càng tăng lên. Và đối với những đứa trẻ, khi phải trải qua biết bao sự kiện, từ trở thành mồ côi cho đến giết người và cuộc sống luôn cận kề cái chết như thế này, đây đúng là địa ngục trần gian. Let's get out of here. Cả ba vô tình bị một cặp ăn trộm tố giác khi đang lẫn trốn, khiến lũ lính phát hiện và đuổi theo. Hugo vô ý bị vấp ngã và vì cứu em mình, Amicia quay trở lại rồi bị đánh ngất và cả hai bị bắt đi. Sau khi bị giam trong doanh trại, Amicia được hai anh em đạo tặc là Melly và Arthur cứu thoát. Melly xin lỗi vì đã khiến cô lâm vào hoàn cảnh này, rồi cùng cô tìm cách giải cứu cho Hugo. Còn Arthur thì hỗ trợ phân tán sự chú ý của lũ lính canh từ trên cao. Sau khi cứu được Hugo, cả nhóm tìm cách thoát ra khỏi doanh trại thì đụng độ gã Nicholas ở ngay cổng. And I wouldn't see you again. May mắn thay, Arthur quăng một thùng bom xuống tạo sự náo loạn để cả ba có cơ hội thoát thân. Tìm được một cánh cửa sập, Melly mở khóa và ba đứa trẻ thoát đường ra ngoài. Take care of them. There's nowhere for you to go. Amicia, come on. There! They're there! Get them! Amicia. It's Arthur. We have to hurry. Over here! Let's go. Let's go. He'll catch up with us. He really saved our lives. It was incredible. Sau khi thấy mình đã an toàn, cả ba tiếp tục lên đường đến Chateau de Ambray để hội ngộ với Lucas. Họ tạm về nơi trú ẩn của Melly để chờ Arthur và cho hai chị em được nghỉ ngơi sau cuộc truy đuổi mệt mỏi. Dù gì, những việc này cũng quá sức đối với hai đứa trẻ. Nhưng không được bao lâu thì quân lính đã truy đến. Cả ba phải tiếp tục lẫn trốn, đành phải bỏ lại Arthur và đi đến Chateau de Ambray. So, see anything? No, nothing there. Hey, men! This way! I need some help! I'm so glad to see you again. Hey, you look well. Yes, I was in a cage. Then there was a huge explosion. Boom! And then we went to Melly's house. She said, Sau khi hội ngộ Lucas và tìm ra một cái hang ẩn trong lòng núi, Your eyes before. bên trong tồn tại các công trình đã khá cổ xưa và dĩ nhiên có cả lũ chuột. Nice one. Sau khi tìm cách giải quyết lũ chuột và khám phá lối ra khỏi hang, I hadn't missed. bốn đứa trẻ đã thấy được lâu đài Chateau de Ambray đổ nát. It's. No, it can't be. That is
from closer up. That. Amicia, it's not that simple. You don't know me. All right, I understand. Với sự nỗ lực của hai cô gái để dọn dẹp đảo quân chuột, cuối cùng họ cũng đã tìm được một nơi để an tâm nghỉ ngơi, một nơi để gọi là nhà. We did it. We pushed them back. Yes. Come over to the fire and warm up. It's huge. We'll have time to explore tomorrow. This is our home now. Sau một đêm nghỉ ngơi, Amicia và Hugo cùng nhau khám phá tòa lâu đài rộng lớn vào buổi sáng, và cả hai chị em quyết định chấp nhận thực tại, bỏ lại sợi dây chuyền của gia tộc cũng như quá khứ quý tộc của mình ở phía sau, và cùng nhau tiến về phía trước. Amicia? Tuy nhiên, căn bệnh của Hugo ngày một tệ hơn, và thời gian còn lại của cậu bé không nhiều. Lucas nói rằng phương pháp duy nhất để tạo ra thuốc giải Yes. nằm trong một quyển sách có tên là Sanguinis Itinera, nhưng hiện nay đã bị thất truyền. Có tin đồn rằng nó đang nằm ở trong hầm của đại học viện, nhưng đó là một nơi cực kỳ nguy hiểm. Quyết định lên đường tìm cuốn sách, Amicia để Hugo lại cho Lucas trong chừng, còn mình cùng Ellie thì tiến vào thị trấn. Roses. All right, we will. Bên trong thị trấn, xác người chết ngổn ngang khắp nơi. Người bị nhiễm bệnh và những tên trộm thì bị treo cổ hoặc thiêu sống, còn những người còn sống thì đang di tản. Lúc này thì hai cô gái tách nhau ra. Melly thì đi tìm và giải cứu Arthur, còn Amicia thì đi tìm quyển sách. Đường đến đại học viện đầy rẫy quân nổi loạn, xác chết đang thối rữa, và dĩ nhiên có cả lũ chuột. Và càng đi vào sâu trong thị trấn, tình trạng càng thảm thương hơn. Tình cờ, Amicia nghe được tin tổng giám mục của hội Inquisition là Vitalis Benevolent đã vào thị trấn. Và dĩ nhiên cô bé hiểu rằng gã này chính là chủ mưu đã hạ lệnh cho Nicholas thảm sát gia đình cô. Cố nén hận thù để không lao ra cho lão này một đá vào đầu, Amicia cuối cùng đã vào được bên trong đại học viện. Amicia nhớ lời hướng dẫn của Lucas nên tìm và theo dấu vết của những bông hồng trên tường để tìm quyển sách. Cô phát hiện tổng giám mục Vitalis và lão luật sư của hắn cũng đang ráo riết đi tìm quyển Sanguinis Itinera. Lão Vitalis này trông có vẻ đang bệnh nguy kịch lắm, và cô nghe được rằng quyển sách cùng với Hugo là liều thuốc duy nhất có thể cứu lão. Amicia sau đó cứu được cậu thợ rèn trẻ Roderick, và cậu ta mở cánh cửa đặc biệt dẫn tới thư viện dưới tầng hầm. Rồi Amicia đã tìm được quyển sách. Got it. I can barely believe it. You'd better believe it and get back quickly. They'll be here any second. Nhưng quân của Vitalis đã đuổi đến nơi, khiến cả hai vất vả trốn chạy khỏi quân lính và tòa đại học viện đang cháy hừng hực. I know you, Amicia de Rune. No. We have no chance. Little idiot. What do you expect to do with that book? Save my brother. With your brother and that book, I can save the That's world, enough. Amicia. Come on, this way. Guards! Run! We're nearly there! To the left! Come on! Follow me! Amicia dẫn Roderick về tòa lâu đài và với quyển sách. Giờ đây Lucas đã có thể điều chế thuốc chữa cho Hugo. So you succeeded? Here. Have to warn you, smells a bit burnt. Eat, then. I think we deserve it. Right. Amicia, you need to eat. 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 Amicia, you need to
You too. Coming. Thời gian trôi nhanh. 1 tháng sau, chớ chiều thay bệnh tình của Hugo phát triển ngày càng nhanh và tồi tệ Progressing too. vì Lucas không có đủ trang thiết bị cho việc điều chế thuốc chữa. Perhaps my mother at my home. She must have had some equipment there. You're right. It's worth a try. Amicia, Lucas. Come back. Melly! Đúng lúc này, Tim! Millie đã quay trở về cùng với Arthur, anh trai cô. Cuộc giải cứu đã thành công. Wanted her to tell them where. Arthur nói rằng khi bị giam trong doanh trại, anh đã thấy mẹ cô, bà Beatrice vẫn còn sống và đang bị tra tấn. Amicia quyết định rằng sẽ không để Hugo biết điều này, vì chắc chắn cậu nhóc sẽ nằng nặc đòi đi tìm mẹ. Tell him nothing. Nhưng cô không biết rằng Hugo đã nghe hết tất cả. Đột nhiên, bệnh của cậu nhóc trở nặng hơn và Amicia cùng Lucas cần tất tốc trở về nhà của cô càng nhanh càng tốt để điều chế thuốc chữa. It's coming. We have to go at once. To my home. Now. You go. Ở ngoại vi của quận Darun, đường đi của hai đứa trẻ không mấy dễ dàng khi cây cầu thì bị phá hủy. We're here. Ngoài chơi thì đầy tuyết, còn lũ chuột thì điên cuồng một cách kỳ lạ. Cả hai tìm được đường vào khuôn viên của ngôi nhà và Amicia nhìn thấy xác của cha mình. Cái xác vẫn nằm đó, trơ trọi và lạnh cống suốt 1 tháng qua. Your father. Nhưng Amicia chưa kịp xúc động hay chụp cất cho ông thì lũ chuột đã xuất hiện. Lần này chúng điên loạn đến mức liều mạng, kết hợp với nhau để phá vỡ các cây đèn. What are they doing? Lucas, what do we do? We're trapped. Keep firing. Have to find shelter. Where do you suggest we go? They're everywhere. You prefer to stay here? I will not go like that. Go! Don't worry. I'll lead the way. Thank you. Dù rất khó khăn, Amicia cũng đã xoay sở vượt qua và cùng với Lucas tới được phòng của Hugo. Lạ lùng thay, căn phòng vẫn nguyên vẹn dù mọi nơi khác của ngôi nhà đều bị lũ chuột phá tan hoang. There. There are other pots. Still Nhưng may mắn đã không mỉm cười với cả hai, vì trong phòng không có loại thuốc mà Lucas cần tìm. Your mother must have been Amicia chợt nhớ ra rằng có thể mẹ cô có một phòng thí nghiệm bí mật nằm trong vườn. the old Roman ruins. She didn't want me to go there. Roman ruins. Yes, definitely an idea from an alchemist. Exactly where are they? The garden. Let's go. Lucas, Bên trong phòng thí nghiệm bí mật, looks like the bite. hai đứa trẻ phát hiện những bức phù điêu kể về câu chuyện của căn bệnh Prima Macula. Justinian's Nó đã plague. từng xảy ra tại La Mã từ những năm của thế kỷ thứ 8 A real và đồng thời ở những quốc gia khác xuyên suốt chiều dài lịch sử với cái tên là bệnh dịch hạch Justinian. Một đại dịch có thật trong lịch sử đã giết đi gần 50 triệu người trong 2 thế kỷ, This fresco tương is đương với 26% dân số thế giới thời điểm đó. Và rồi cả hai đã tìm được phương thuốc chưa hoàn thiện mà bà Beatrice đã để lại. Lucas, Lucas rất ngạc nhiên vì bà không cần quyển sách mà vẫn có thể đi đến mức này và cậu bé cố gắng hoàn tất nó. Nhưng đây là một cuộc đua với thời gian khi mà lũ chuột tấn công ngày một điên cuồng. Cuối cùng thì Lucas cũng đã làm được và đồng thời lũ chuột bỗng trở nên im lặng. what? Chúng sợ hãi thứ thuốc kia và bắt đầu chạy trốn. I've done it, and it looks like they know. Well, let's not hang about. Then please, after you. Hugo, Họ đem thuốc về cho Hugo. Sau khi uống thuốc, Hugo hỏi chị mình rằng liệu cả hai có thể gặp lại mẹ không. did it. Và dĩ nhiên là Amicia nói dối cậu bé. Lucas made it. Here you go. It might be a little bitter. Never mind. Drink it in one gulp. Very good. So, am I cured now? Well, In any case, you'll soon be a lot better. Amicia? Will we never see Mommy again?
Oh, Hugo. I told you. She won't be coming back. No. Wake up. You'll feel a lot better. You'll see. Don't play by the rules. You're gonna tell me Hugo! about rules? Sáng hôm sau, Have you seen Hugo? Amicia giật mình phát hiện Hugo đã lẻn đi để tìm mẹ. Hoảng loạn chạy đi tìm em trai đến mức té ngã ngất đi. Nhưng Hugo tự ngập mình cho Vitalis, để lại chị mình chìm trong sự ăn năn và dằn vặt. Answer! Hugo! Về phần Hugo, sau khi chích máu của mình cho lão thuật sư nghiên cứu, cậu bé lẻn đi khắp lâu đài và cuối cùng đã tìm được mẹ mình. Can I go and see my mother now? Only the Grand Inquisitor may say. But you told me. My words are of no importance. Only those of the Grand Inquisitor. Mummy? Mummy? Hugo? But... So they... Amicia said you were dead, but you're not. Cô đến cấp chìa khóa và giải thoát cho bà. Well done. Come quickly. It's all right. Cùng với sự giúp đỡ từ Beatrice, Hugo nhận ra căn bệnh của cậu, giúp cậu có khả năng điều khiển bầy chuột. Yes. Đây không phải là một lời nguyền, mà là một món quà. Và cậu là người duy nhất có thể cứu đất nước này khỏi căn bệnh dịch quái ác. Everything is all right. Now, you're going to tell them to move so we can get out. Go on. But stay focused, or they'll become dangerous again. It's working. Well done. You see? My headache's gone. It was the macula, but you answered it. Let's get going. Với sức mạnh này, hai mẹ con đã có thể cùng nhau bỏ trốn, nhưng Vitalis đã đoán trước được điều này và bắt cả hai. Nhờ vào việc tiêm máu của Hugo vào người, thì đây lão cũng đã trở thành vật chứa của Rama Macula. Để ép Hugo phục vụ cho mình, lão già đã ra lệnh cho lính giết Beatrice, đồng thời thả lũ chuột ra và vì bảo vệ cho mẹ. Cậu bé đã điều khiển bầy chuột để giết lũ lính. Một cậu bé chỉ mới 5 tuổi đã phải xuống tay giết người, khiến cậu rất sợ và hoảng loạn cực độ. Vì vậy, với Beatrice là con tin, Vitalis đã thành công trong việc ép buộc Hugo làm việc cho mình. Leave him alone! What else do you want? Một tháng trôi qua, Amicia lúc nào cũng nhớ đến Hugo, đến mức cô mơ thấy cậu hàng đêm. Khi cô cùng mọi người đang đốt các ngọn đuốc để chống lũ chuột, thì quân số của lũ gặm nhấm đột ngột tăng nhanh và dập tắt các ngọn đuốc rồi tấn công vào trong. Và Amicia vừa ngạc nhiên vừa bàng hoàng khi thấy Nicholas cùng Hugo bước vào cùng với lũ chuột. Go and do what has to be done. Kill her, giant. Maybe Vitalis will keep you by his side. Nicholas bắt được cô và ép Hugo phải giết chị mình, nhưng cậu bé không thể. Hắn định tự mình xuống tay và vô tình tiết lộ ý định của Vitalis rằng sau khi tiêm máu của Hugo và đồng hóa hoàn toàn với nó thì sẽ giết cậu bé và trở thành vật chủ duy nhất của sức mạnh này. Thanks to him, Vitalis will soon be the sole carrier of the macula. Blood now flows through the veins of the Grand Inquisitor. Đúng lúc này, Arthur để ngã đống đá trên cao để chết tên khốn đó. Cùng lúc đó, Amicia với sự liều mạng cùng sự yêu thương của mình dành cho em trai đã thành công thức tỉnh cậu bé. You come here. Come on. You lied to me. No! No! Hugo, I was trying.
to protect you. Please. Run to me! You did it. Amicia. You passed. Nhưng Nicholas thật ra vẫn chưa chết. Và trong giây phút bất tận, lưỡi kiếm lạnh buốt của hắn ta đã xuyên qua người Arthur. Sau đó hắn quyết định sẽ giết cả hai chị em. Quả không hổ là tướng quân của Inquisition. Dù với sự giúp sức của bầy chuột thì cả hai cũng rất khó khăn mới có thể giết được hắn. But Vitalis. Now Và với sự trở lại của Hugo, so let's cả go. nhóm giờ đây quyết đánh một đòn chí tử vào Vitalis. Death. To the death. The cart, Roderick. If we push it to the portcullis, it will give us cover. Hugo will be protected behind it. Hey, Leave it, Amicia. what are you doing? Stay back with your brother. I'm pushing. Roderick, let me help. I'll be fine. If you want to help, keep an eye out for guards. All right. All right, let's do this. Hi, Roderick! Don't worry about me, kid. Hugo, go! Cả nhóm đã vượt qua hàng lính canh dày đặc và thành công đột nhập vào thánh đường, đại bản doanh của hội Inquisition. Nhưng cái giá đánh đổi là sự hy sinh của Roderick. We'll get you out! I'm sorry. I'm sorry. Hugo, come on. We have to go. Bước vào trong để đối mặt với Vitalis. Amicia thấy Beatrice đang bị nhốt, còn Vitalis thì đã tạo riêng cho mình một đạo quân chuột trắng không sợ ánh sáng. Và chỉ nghe lệnh của lão với một cái tên khá mỹ miều là đạo quân thiên thần. Get back! They're alive. Hey, I saw it. Come on. Lucas, Melly, stay there. No, I can help you. I can. It's our blood, Melly. All right. Destroy him. Mấy chuột trắng và đen lao vào nhau như dì ghẻ trộn đậu cho tắm. Dưới sự phối hợp của hai chị em, Vitalis dần thất thế và Melly thì thành công trong việc giải thoát cho Beatrice. We'll take care of it. Hugo, you feel it too, don't you? Không chấp nhận thất bại, lão đẩy sức mạnh lên cùng cực, khiến cuộc chiến ngày càng khó khăn hơn. True power, the gift of self. Connects all people! Right now! And strong! My angel! I know you are hungry! Soon you shall eat! Sau bao nỗ lực làm suy yếu lão, Amicia đã có cơ hội đem cho lão già một đá bể đầu.
Cuộc chiến cuối cùng đã kết thúc và 1 tháng sau đó, lũ chuột và căn bệnh dịch cũng gần như biến mất. Mọi người bắt đầu cuộc sống mới của mình. Melly rời nhóm, còn Hugo thì bị dân làng xem như hiện thân của lũ chuột, luôn sợ hãi cậu bé. Come in. But why? Because you can. That's why. Hey, is there a problem? Look, the problem is a kid and his sister are wanted around here by important people. And we just don't want any trouble here. You understand? I can see very well. Hugo, we have to go. But the fair. Come on. Vì vậy, We made it. Amicia quyết định cùng mẹ, Hugo và Lucas đi tìm một đất mới vì tương lai của em mình. Let's go. Tuy không máu me nhiều như những tựa game khác, nhưng sự u ám và không khí tuyệt vọng bao trùm trong A Plague Tale cũng đủ khiến chúng ta rợn người. Về một thời kỳ có thật trong lịch sử, Then she left. mình đặc biệt thích cái từ Innocent, She doesn't like me. sự vô tội trong tiêu đề game, vì các nhân vật chính vẫn chỉ là những đứa trẻ ngây thơ. Và rồi qua những sự kiện, lũ trẻ trưởng thành dần và trở nên chín chắn hơn, thậm chí là không cảm xúc gì khi giết người. Nhưng vẫn còn sót lại đâu đấy sự trong sáng của mình. Qua hình ảnh, Hugo vẫn luôn háo hức khám phá thế giới xung quanh và thích được tham gia lễ hội. Bên cạnh đó còn có yếu tố gia đình ấm áp, trở thành những đốm lửa góp phần soi sáng mùa đông dài lạnh lẽo của câu chuyện. Nhẹ nhàng và nhân văn vậy đủ rồi. Kỳ sau chúng ta sẽ quay lại với các màn đâm chém máu me. Vì vậy anh em đừng quên like và subscribe cho Maximon để có thể theo dõi các video mới sớm nhất nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.